Hôm nay là mình có một cái thứ mới muốn khoe cho anh em biết. Trước mắt mấy bạn thấy không? Với các bạn là một loại bột trắng, hơi bị phê nha. Thì mấy cái bột này nó là một loại vi sinh mới mình vừa mới phát hiện ra cũng khá là hay. Mà vì sao hay thì mình sẽ nói cho các bạn biết sau. Thì chủ đề hôm nay thì mình sẽ nói về cái việc về vi sinh đi. Mình sẽ nói hơi dài dòng chút xíu, anh em thông cảm. Thì mình sẽ cố gắng để nói ngắn gọn ha. Thì cái vi sinh của mình, mình luôn luôn mình tìm kiếm loại vi sinh, nó bắt buộc nó phải đủ 3 tiêu chí. Thì tiêu chí nhất là phải ngon, thứ hai là phải nhanh, thứ ba là phải rẻ. Và vì sao mình lại phải chọn những cái tiêu chí như vậy thì anh em cũng biết rồi đó. Mình hơi cố chấp mấy bạn, mình hơi cố chấp anh. Thì mình phải tìm ra một cái nào nó là một cái điều gì đó nó vô lý. Thường là cái loại vi sinh mà nó vừa ngon, không có loại vi sinh nào mà nó ngon, rẻ mà bổ mà nhanh hết, mà bắt buộc nó phải chỉ có 2 cái thôi. 2 cái trên 3 cái chứ không bao giờ có hoàn hảo 3 cái. Nhưng mà mình lại cố gắng để mình tìm một cái nào đó nó sở hữu được 3 cái đó. Cho nên là đó là cái việc cố chấp của mình. Mình là thằng đàn ông thích chơi nước mà các bạn. Thì cái mình ở chơi nước biển bể cá nha, chứ không phải là chơi nước khác đâu. Mình cũng có chơi thêm nước cà phê nữa các bạn. Thì anh em nào mà muốn trải nghiệm về cà phê giống mình thì cứ tới đây, mình sẽ pha cho anh em uống thử luôn, uống chơi luôn, mà ngồi thưởng thức cà phê luôn, vừa ngắm gá vừa thưởng thức cà phê ha. Ok, thì quay lại cái việc mà vi sinh đi. Thì mình sẽ nói với bạn hiểu, tại vì có một số anh em nói rằng là cái vi sinh nó không có gì phải thần thánh hóa quá, chỉ cần thầy nước thôi. Nhưng mà cái này là mình phản đối nha. Cái này mình sẽ nói với anh em là cái vi sinh nó cực kỳ quan trọng luôn. Đối với mình đi, cực kỳ quan trọng. Và đây là một cái bằng chứng cho các bạn xem. Thì mới đây mình có một cái làm cái bể cá vàng đó, mà mình đang nuôi. Hiện tại mình đang nuôi khoảng 50 con tới 100 con và đang cho kích size và ăn liên tục. Và cá vàng nha, cá vàng thì các bạn biết nó ị cỡ nào rồi đó. Mình chỉ dùng 3 lít magic và cộng thêm cái vi sinh thôi, và gần như là nó khử ammoniac, NO2 gần như là bằng không hết, không bao giờ độc tố nó tăng được. Đó là cái sức mạnh của vi sinh mạnh, là nó như thế. Cho nên là nó hỗ trợ cho cái việc mà cá nó khỏe, nước nó ổn định, nó cực kỳ quan trọng nha. Cho nên mình nói thật sự anh em là vi sinh nó cực kỳ quan trọng, anh em lưu ý giúp mình. Thì tất nhiên rồi, thì mình vẫn đang dùng những cái loại vi sinh mà siêu xịn. Nó vừa xịn mà nó vừa nhanh nữa, nhưng nó không rẻ. Đó là cái lý do mà mình muốn tìm thêm loại vi sinh mới để thay thế, để hỗ trợ thêm. Chứ mấy vi sinh mình xài nó mắc quá các bạn, anh em, sẽ mắc quá. Mà mình nghèo nữa, mình không có tiền. Đéo tin. Anh em thông cảm. Thì mình sẽ nói, mà mình sẽ nói một cái video clip riêng về vi sinh. Đó, mình sẽ nói về cái việc mà trải nghiệm về vi sinh từ trước tới giờ của mình, một cái video clip riêng ha. Nhưng mà mình sẽ nói sơ đi. Trước đó mình sử dụng rất là nhiều loại vi sinh rồi, từ vi sinh quốc dân tới vi sinh cao cấp, vi sinh HBO lên tới vi sinh nó ở hãng nổi tiếng ở bên nước ngoài luôn. Mình sử dụng rất nhiều rồi. Và mỗi vi sinh nó sẽ có ưu nhược điểm khác nhau, nhưng nó không có hoàn hảo được 3 tiêu chí của mình, cho nên là mình không có sử dụng ha. Cho nên là mình mới cố chấp để mình tìm cái loại vi sinh nào nó phù hợp với mình, và mình luôn tìm những cái loại vi sinh mà nó không có nổi tiếng thì nó sẽ rẻ hơn. Đó, kiểu như vậy. Thôi quay lại cái câu chuyện, là quay lại cái vi sinh mà mình cái bột trắng này đi. Thì bạn nhìn đâu, bạn thấy rồi đó, này là một cái loại dạng bột, cho nên rằng nó rất là tiết kiệm nha. Nó rất là tiết kiệm, nhìn là biết cái tiết kiệm rồi. Còn mạnh cỡ nào đi nữa thì mình để mình thí nghiệm thì mình mới biết được. Nhưng mà đọc thông số rồi được những cái thông tin mà mình biết thì nó khá là mạnh về cái việc cơ bản, khử những cái chất cơ bản. Chứ nó không có ưu điểm gì khác nhiều. Nó chỉ có 2 ưu điểm thôi, là rẻ và đủ mạnh để khử được tất cả các chỉ số về không.
Đó, còn mà những cái mà thêm những cái chế phẩm khác á, thì gần như nó không có. Đó là cái mà hạn chế của nó thôi. Nhưng mà thôi, ok, thì mình vẫn muốn thí nghiệm, mình vẫn thử ha. Ok, thì rồi, đây là tất cả các bể mà mình đang thí nghiệm nha mấy bạn. Không, còn một cái bể ở trên lầu nữa, còn mấy bể trên lầu nữa mình vẫn thí nghiệm ha. Đây tất cả các loại bể nè. Mỗi loại bể sẽ là một cái loại cách thí nghiệm khác nhau của mình. Đó, và phục vụ cho cái việc mà cố chấp nghiên cứu của mình. Và đây là cái bể nước biển mình mới làm, mình sẽ nói sau. Đó, thì đây là những cái bể mà chứa mỗi loại vi sinh mà mình đang thí nghiệm, và mình đang chơi ngu tới 6 bể luôn các bạn. Đang không biết rằng là nó có hậu quả gì không, nhưng mà đó, trước mắt mấy bạn là tất cả mọi thứ đều không thay nước nha. Mình hơi cố chấp là cái việc không thay nước để mình phục vụ cho cái việc thí nghiệm của mình. Và mình có hay nói với anh em á, là khuyên anh em là đừng nên giống mình, nên thay nước nha các bạn. Thay nước sẽ tốt hơn cho cái bể của mình, nhưng mà mình phục vụ cho cố chấp của mình, cho nên là mình không thay nước đó, chứ thay nước ít thôi. Và do mình cũng có một phần kinh nghiệm rồi, cho nên là mình biết cách để không thay nước và hạn chế thay nước nhất có thể cho nha. Đéo tin. Sẽ nói sơ ha. Thì tất cả các bể của mình đó thì sẽ có ghi cái số ngày mà bắt đầu mình làm cái bể này, và số ngày đó là số ngày cũng chưa thay nước luôn. Bắt đầu từ đó, và mình có ghi đầy đủ hết mọi thứ. Đó, thì cái bể này là cái bể đang sử dụng cái lọc treo IBG 500 nha. Và đó, đang sử dụng cái loại vi sinh BioLock này. Thì nó bạn thấy rất là trong nha, nước nó rất là trong, và cũng không có rêu tảo gì nhiều. Và mở đèn là một ngày 16 tiếng, và ánh nắng mặt trời chiếu vào buổi sáng. Lọc treo rất là yếu và chỉ có magic thôi, và bông lọc không có gì khác thêm ha. Đó, cá rất là khỏe ha, và cát rất là sạch và trong. Từ lúc mà mình làm cái bể này á, là gần như rằng là không đụng tới. Từ lúc cái bể này thì cái bể tép thôi, đơn giản, và đang nuôi tép màu thôi các bạn. Đó, là tép màu thôi, chứ rất là đơn giản, chứ không có gì hết. Thì đang sử dụng cái loại vi sinh màu đen, không sử dụng vi sinh màu trắng nha. Đó, tại vì nuôi tép á, thì nó yếu hơn, và cũng không cần thiết nó bao nhiêu hết, cho nên là mình sử dụng vi sinh đen thôi, không cần phải màu trắng. Và tất cả mọi bể này và đều là ammoniac và NO2 gần như bằng không nha. Riêng chỉ NO3 là nó tăng do nuôi cá nhiều với số bể thôi. Mình nói một chút về vi sinh màu đen đi. Thì ngoài cái khả năng mà khử độc tố cực kỳ mạnh của nó còn thêm cái chất kết tủa BO4 nữa để hạn chế rêu tảo trong cái bể. Và nó có thêm một cái chất đệm pH nữa, giúp cho cái pH của bể rất là ổn định và không có bị tuột nha. Mấy con mình hay nuôi có mấy con cá lượng cá rất là nhiều, nên rất là dễ bị tụt pH do phân nhiều. Thì nó sẽ giúp cho cái pH nó ổn định cực kỳ mạnh và cực kỳ nhiều. Đó là cái lợi thế và cái ưu điểm của cái vi sinh đen. Đó, thì nó không có đủ để phân hủy mạnh, rêu tảo nó vẫn còn, nhưng mà nó vẫn đủ mạnh để khử độc tố về bằng không hết nha. Cái bể này á, thì hiện tại nó đang nuôi tép màu thôi các bạn, tép loại màu bình thường thôi, dễ sống lắm chứ không có gì mà mình đang tính thêm con Capsula Washi chân trắng vào đó để cho nó đẹp, mà không biết nuôi được không thì không biết nha. Rồi tới cái bể này thì nó là đang sử dụng cái vi sinh màu đen và màu trắng đó, nhưng mà hai cái bể vi sinh đó nó không có bằng cái BioLock được đó, nhưng mà cái này nó vẫn đủ mạnh để khử tất cả nồng độ về bằng không hết. Và cái vi sinh màu trắng nó cũng phân hủy, nhìn nó cũng sạch nữa, nhưng mà nó không có tuyệt đối bằng cái BioLock được. Nước bên ngoài nhìn vào nó vẫn có chút nào đó nó ngã vàng một chút xíu, mình không có bỏ Butadiene, không có bỏ gì hết, cho nên là nó không có trong bằng, nó không có bóng bằng thôi. Căn bản là nó vẫn khá là mạnh và sạch ha. Cái bể này á, thì trước đó mình cũng có quay làm video clip rồi đó, thì đổi cái loại vi sinh từ đen sang BioLock ha đó, và nó bị hiện tại giờ nó khá là sạch luôn, siêu sạch luôn, rêu tảo giờ nó cũng bung hết rồi, nước khá là trong và bóng, và mọi chỉ số đều bằng không hết, không có vấn đề gì hết ha. Rồi tới cái bể này đang sử dụng vi sinh màu đen và màu trắng, và đang có hiện tượng cái nước này nó đang có hiện tượng là nó hơi vàng chút xíu, nó không có bóng bằng cái BioLock. Tại vì mình xài qua sau khi xài BioLock rồi thì nó bóng quá các bạn, mà bóng mà nó trong quá, cho nên là mình có sự so sánh thôi, chứ thực chất ra bên ngoài nó vẫn không có gì đâu. Đó, BioLock nó siêu trong và siêu bóng thôi, nhìn nó khác bọt hoàn toàn, cho nên mình hay bị so sánh thôi.
chứ mà căn bản là nó cũng không có vấn đề gì cả. Nước nếu mà nhìn không nước vẫn trong nha, mà bị hơi một chút lên tảo thôi, mà mình dùng ốc Nerita hoặc là cá chùi kính là nó hết à, không có vấn đề gì hết á. Thì trước hiện tại mình đang sử dụng 3 loại vi sinh, một là Biolock, 2 đen và 3 là trắng. Thì vi sinh trắng á, là nó chuyên để phân hủy một bão hữu cơ, nó kết hợp với vi sinh màu đen á, thì nó rất là bá đạo ha, nó không chả có vấn đề gì hết. Mà thì cho nên mình cũng đang sử dụng cũng khá là ổn chứ không có vấn đề gì, nhưng mà mình muốn trải nghiệm và thử nghiệm của loại vi sinh mới đó, cho nên là mình phải đổi. Và bây giờ mình sẽ đo cái chỉ số nồng độ đó. Đây mình mới đo cái nồng độ ammoniac nè, luôn bằng 0 nha bạn, cũng không có cái gì đoán trước được rồi, nó bằng 0. Ok thì á mình cái bể này mình sẽ thí nghiệm cái bể này, mình sẽ bỏ vi sinh mới vào cái bể này ha, để đổi với lại vi sinh thử xem coi là nó mức độ như thế nào. Thì nó không trực quan lắm, nhưng mà mấy bạn thông cảm, mình cũng hết bể làm rồi. Thì hiện tại đang là xài vi sinh đen trắng và cũng chả có vấn đề gì hết á, nó chỉ cá rất là khỏe và sung ha. Và nó cũng chỉ nước nó hơi vàng là do hình nước nó tảo chút xíu thôi, nhưng mà so với lại cái Biolock này thì chênh lệch quá rồi. Cái Biolock này thì cực mạnh rồi, cây nó còn chết nữa mà, nhưng mà nhược điểm nó lớn quá bạn, là nó mắc quá. Thật sự rất là mắc luôn, nhưng mà nó hiệu nghiệm thật. Và mình cũng thì tìm một cái loại vi sinh mới để thay thế cái câu chuyện này, vì nó phải cần cái vi sinh nó rẻ hơn. Và mình sẽ thử nghiệm cái bể trên này ha, thì để thử nghiệm khá là lâu, cho nên mấy bạn thông cảm, thì mình sẽ cập nhật liên tục sau ha. Rồi cái bịch bột này mình sẽ pha với nước và mình châm vào ha. Với bịch bột này á, là mình cũng hít một hơi thử rồi, thì cái mùi của nó cũng bình thường các bạn, nó cũng hơi bụi chút xíu. Cái mùi nó cũng không có thúi lắm, nó cũng dễ chịu, không có gì hết. Nhưng mà mình sẽ châm vào cái bể này để thí nghiệm ha, để xem coi là mức độ như thế nào. Nhưng mà cái túi này nếu mà thành công á, thì cũng ok đó, tại vì nó rẻ, nó sẽ phù hợp với lại nhiều anh em gọi là cần rẻ và đủ mạnh, nó đủ thôi chứ nó không có siêu mạnh. Ok thì mình sẽ cập nhật tình hình sau cho mấy bạn về cái loại vi sinh này sau ha. Ok, cảm ơn mấy bạn, cảm ơn anh em nhiều.